Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi trận chiến tại đảo Nhân Ngư khép lại với chiến thắng toàn diện thuộc về Thất Huyết Đồng, cao tầng tông môn bắt đầu phân phát phần thưởng. Nhóm Hứa Thanh thu hoạch được bộn tiền, nhưng cái giá phải trả của chiến tranh cũng vô cùng tàn khốc khi gần một nửa đệ tử Ngưng Khí Kỳ đã mãi mãi nằm lại. Qua đợt đại bi này, Hứa Thanh cảm nhận rõ rệt kỹ năng chiến đấu của mình đã được nâng lên một tầm cao mới. Trên đường đến vận chuyển ti, Hứa Thanh tình cờ gặp lại tên nhóc Câm. Trên áo thằng nhóc lúc này có thêm huy hiệu đội viên chính thức của bộ hung ti. Thấy Hứa Thanh tỏ ý không vui khi bị lẹo đẽo đi theo, nó đành lẳng lặng bỏ đi. Lần này, Hứa Thanh đến vận chuyển ti để tìm Trương Tam sửa chữa chiếc pháp chu tàn tạ. Tuy nhiên, hắn chỉ nhận được cái lắc đầu. Trương Tam cho biết hư hỏng quá nặng, không thể sửa xong trong thời gian ngắn. Hơn nữa, ngày mai còn phải cùng đội trưởng ra ngoài tìm đến địa điểm trúc cơ. Nghe vậy, Hứa Thanh đành ôm quyền cáo từ. Dù việc đột phá trúc cơ ngay trong tông môn là an toàn nhất, nhưng hiện nay chỉ bằng việc cơ thể của bản thân không nhiễm dị chất và đang sở hữu mệnh đăng, hiểu rõ đạo lý mang ngọc quý ắt gặp tai ương, hắn quyết định phải ra ngoài tìm nơi bế quan. Nghĩ là làm, Hứa Thanh lập tức thu mua linh thạch, 5 bộ trận pháp phòng ngự cùng vô số độc thảo để chuẩn bị. Ngày hôm sau, tại trận pháp truyền tống, hắn chạm mặt Trương Tam và đội trưởng. Đội trưởng vừa ăn táo vừa dùng ngôn từ đầy ẩn ý để thăm dò động tĩnh của hắn. Bất chợt, bầu trời Thất Huyết Đồng biến sắc, một cỗ uy áp kinh hãi giáng xuống cùng tầng mây đen ngòm từ hướng Hoàng Cấm. Giữa mây đen sấm sét là một tồn tại tựa thần linh, nửa phượng nửa ưng. Hứa Thanh nhận ra ngay, đó là Viêm Hoàng, sinh vật từng giúp hắn ở Cấm Hải. Đội trưởng tiết lộ, Viêm Hoàng là thần thú che chở nhân tộc tại Nam Hoàng Châu. Việc nó xuất hải báo hiệu sắp có biến cố lớn xảy ra. Sau khi cáo biệt, Hứa Thanh vô cùng cẩn trọng, hắn liên tục thay đổi dung mạo, truyền tống 8 đến 9 lần suốt 15 ngày để cắt đuôi mọi kẻ theo dõi, dành chọn nửa tháng tiếp theo rà soát khu rừng chướng khí phía đông nam Hoàng Châu. Cuối cùng, hắn cũng tìm được một vị trí lý tưởng. Đó là một khu rừng mưa nằm giữa hai ngọn núi, cách xa thành trì và cấm địa, linh khí dồi dào ở mức vừa phải. Bước đầu đã hoàn tất, hắn đào một động phủ sâu dưới lòng đất, hút cạn nước ngầm, rải đầy độc phấn và kích hoạt 5 bộ trận pháp bổ trợ lẫn nhau để phong tỏa lối vào. Trước khi bế quan, Hứa Thanh quyết định ra tay giải quyết các mối họa ngầm bên cạnh. Đầu tiên là dùng que sắt đâm để trấn áp Kim Cương Tông lão tổ. Đồng thời, Cảnh Cao cái bóng đang dấp tâm xúi giúp rằng nếu hắn trúc cơ thất bại, bọn chúng cũng đừng hòng sống sót. Mọi chướng ngại đã được dọn sạch, Hứa Thanh thắp sáng pháp khí hộ đạo linh tức đăng và bắt đầu thôi động hóa hải kinh. Linh hải trong cơ thể hắn cuồn cuộn trào dâng, từ 270 trượng bành trướng lên 340 trượng chỉ trong 7 ngày, phá vỡ kỷ lục lịch sử của tông môn. Hơn nửa tháng sau, quy mô linh hải đạt tới con số kinh người 500 trượng. Đây là con số chưa từng xuất hiện trong điển tịch, vượt xa cả giới hạn 270 trượng năm xưa của Thất gia. Bước đầu tiên của trúc cơ là dùng linh hải cảm ứng và khai mở pháp khiếu. Người bình thường dùng 100 trượng linh hải để thăm dò tối đa 80 đến 90 pháp khiếu. Hứa Thanh với cơ thể không dị chất, dùng đợt đầu tiên đã dò được 91 cái, hắn tiếp tục cộng dồn từ 100 triệu linh năng, chịu đựng cơn đau đớn như xé rách da thịt. Khi lấy ra 5 viên trúc cơ đan và một hơi nuốt chửng 4 viên, sức mạnh bùng nổ giúp hắn cảm ứng đến 118 pháp khiếu. Sự dao động linh khí khổng lồ này đã thu hút ánh mắt rình rập của vô số quỷ dị xung quanh, một cơn âm phong ập tới khiến linh tức đang quá tải và phụt tắt, rơi vào vòng vây bóng tối, đám quỷ dị gào rít lao tới trước trường nuốt chửng hắn. Không chút hoảng loạn, Hứa Thanh lập tức lấy ra chiếc ô đen mệnh đang thu được từ Nhân Ngư tộc, ánh sáng chói lọi của nó rực rỡ gấp vạn lần linh tức đăng, tựa như trăng rằm so với đom đóm. Phần nửa quỷ dị nháy mắt hóa thành tro bụi, số còn lại kinh hãi không dám lại gần. Mượn cơ hội này, linh hải điên cuồng ùa vào, giúp hắn cảm ứng thành công 2 pháp khiếu cuối cùng ở khu vực trái tim. 120 pháp khiếu hoàn toàn hiển hiện, có thể nói Hứa Thanh lúc này đã chạm tới cực hạn lý thuyết của tu sĩ. Thế nhưng chưa dừng lại ở đó, Hứa Thanh nuốt viên trúc cơ đan cuối cùng, bắt đầu dùng 500 triệu linh hải hóa thành cự thú bạo trùng, ầm ầm húc mở pháp khiếu đầu tiên. Cứ thế, đạo pháp lực trúc cơ đầu tiên ra đời, nhanh chóng lưu chuyển cải tạo kinh mạch, huyết nhục và xương cốt, hắn chính thức bước vào cảnh giới trúc cơ. Nhờ ưu thế tu luyện thành Cấm Hải Long Kình, hắn có đủ linh năng để chiếu ra hư ảnh Long Kình bị áp xúc, há miệng nuốt vào bụng và trực tiếp đả thông pháp khiếu thứ hai, mang lại một lần nữa cơ hội đắp nặn nhục thân kiên cố. Trong lúc đột phá, một tia hư ảnh quỷ dị đáng sợ thừa cơ định chui thẳng vào mi tâm Hứa Thanh. Đúng lúc ngàn cân treo sợi tóc, cái bóng dưới chân đột nhiên choàng tỉnh, nó ngoác cái miệng khổng lồ, vui sướng nuốt chửng tia quỷ dị như ăn điểm tâm, rồi ợ lên thỏa mãn. Cảnh tượng này dọa đám quỷ dị xung quanh sợ mất mật, chạy trốn tán loạn. Để bảo đảm an toàn cho trí bảo, Hứa Thanh trực tiếp dung hợp mệnh đăng hắc tản vào đan điền. Mệnh đăng hóa thành một tán lọng ô đen, lúc ẩn lúc hiện trên đỉnh đầu, chốt xuống thiên hỏa bảo vệ. Uy áp hoang cổ và nóng rực từ nó lập tức nung chảy hang động thành khối kết tinh, bốc hơi và thiêu rụi toàn bộ khu rừng rộng 3000 trượng xung quanh thành tro bụi. Theo điển tịch, khi mở đủ 30 pháp khiếu, tu sĩ sẽ ngưng tụ được một ngọn mệnh hỏa, kích hoạt trạng thái huyền diệu. Đây cũng là biểu tượng của cường giả trúc cơ. Mệnh đăng của Hứa Thanh lại có tác dụng như một chiếc gương phản chiếu, chỉ cần hắn có một ngọn mệnh hỏa, chiến lực sẽ được nhân đôi, sánh ngang cường giả trúc cơ trung kỳ sở hữu 2 ngọn mệnh hỏa. Nghĩ đến đây, ý chí chiến đấu trong hắn sục sôi hơn bao giờ hết.
Sau nhiều ngày kiên trì cũng như liều mạng, quá trình trúc cơ của hắn rốt cuộc cũng viên mãn, thực lực tăng vọt theo cấp số nhân, tầng thứ sinh mệnh thăng hoa. Vì công pháp hiện tại không còn đủ gánh vác chiến lực, Hứa Thanh thu lại mệnh đăng và thông qua truyền tống trận trở về chủ thành Thất Huyết Đồng để nhận công pháp mới, cũng như nhận khoản phúc lợi hàng tháng đầy hấp dẫn của đệ tử trúc cơ. Vừa về đến nơi, hắn bắt gặp Triệu Trung Hằng đang huênh hoang khoe khoang việc tu thành Cấm Hải Long Kình. Hứa Thanh chẳng thèm bận tâm, cứ thế nhấc chân đi thẳng lên núi. Chứng kiến cảnh đó, Triệu Trung Hằng sợ hãi đến bàng hoàng, gã thử hiểu trận pháp trên núi sẽ trực tiếp diệt sát đệ tử ngưng khí dám tự ý xông lên, thế nhưng Hứa Thanh đi lại bình thản không chút cản trở, đồng nghĩa với việc hắn thực sự đã là một cường giả trúc cơ. Tập 22 đến đây là kết thúc. Nếu tò mò diễn biến tập tiếp theo thì đừng quên ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.